Chào mừng các bạn đến với series Người vợ Iran. Câu chuyện đầy xúc động về người mẹ đơn thân phải cùng con nhỏ vào rừng tìm nơi trú ẩn và bắt đầu xây dựng cuộc sống mới giữa thiên nhiên hoang dã. Mời các bạn cùng đón xem trọn bộ series để cảm nhận hết những khó khăn, nghị lực và sự kiên cường phi thường của người vợ đơn thân Iran này nhé. Khi tưởng rằng mọi thứ đã hoàn tất, Nasid phát hiện nền nhà và cửa chính vẫn chưa xong. Liệu cô ấy có thể tự mình hoàn thiện ngôi nhà mơ ước giữa rừng sâu? Mời cô chú và anh chị cùng xem đến cuối video để tìm câu trả lời nhé. Chưa từng thấy một người mẹ nào tài giỏi đến thế. Sống một mình cùng con giữa vùng núi hoang vu, không chỉ tự tay xây được một ngôi nhà đá hoàn hảo, mà còn khai hoang trồng được cả rau quả. Sáng sớm hôm nay, Nasid chuẩn bị một chậu nước, rồi cầm lấy một chiếc bàn chà sạch toàn bộ thành bên trong của bể chứa nước. Làm như vậy để đảm bảo nước trong bể luôn sạch sẽ, nước bẩn theo ống thoát mà chảy ra ngoài. Nasid lau khô phần nước còn đọng lại. Sau đó múc thêm ít nước mới, rồi lau sạch phần vải bạt bên ngoài chiếc lều. Sau khi làm xong tất cả, cô mở thùng sơn mới mua ra, cầm cọ quét sơn lên các khe hở giữa những viên đá. Như vậy ngôi nhà trông sẽ đẹp mắt hơn rất nhiều. Tuy có hơi tốn công một chút nhưng cũng không phải là việc khó. Nasid làm xong mọi thứ một cách nhẹ nhàng. Rồi cô dọn dẹp sạch sẽ khu vực trước cửa nhà. Trời hôm nay đẹp như thế này thì tất nhiên cũng phải đem chăn ra phơi nắng. Sau khi ăn trưa cùng các con xong, chăn mền cũng đã gần như khô hẳn. Nasid cắt một đoạn cành cây, mang ra trước bể nước, đưa một đầu cành vào trong ống thoát nước phía dưới. Sau đó đổi hướng cho dòng nước chảy ngược trở lại, để bể chứa có thể dần dần đầy lên. Thấy cành cây hơi vướng víu, cô liền dùng dây buộc gọn chúng lại với nhau. Sau đó dùng những tấm đá còn thừa, xếp thành một chiếc bệ nhỏ đơn giản trước bể nước. Vừa khéo để có thể rửa bát đĩa ngay trên đó. Dù dòng nước chảy không mạnh, nhưng chẳng mấy chốc bể đã đầy, nhờ có lỗ thoát tràn phía trên, nên nước sẽ không bị tràn ra xung quanh, để mặt đất không bị lầy lội. Nasid lấy dụng cụ, đào một rãnh thoát nước nhỏ nối từ bể ra xa. Rãnh được đào kéo dài xuống tận sườn núi. Thấy trời vẫn còn sớm, cô lại quay về phía bắc ngôi nhà, tiếp tục mở rộng thêm một phần không gian. Với việc bể nước đã hoàn thành, cuộc sống của ba mẹ con Nasid đã tốt lên rất nhiều. Ít nhất thì giờ đây họ đã có đủ nước để giặt giũ, nấu ăn. Cũng chính từ đó, ngồi làm việc trên sườn dốc như thế này, Nasid vẫn cảm thấy hơi mệt mỏi. Vì vậy, bên cạnh hồ chứa nước, cô lại đào thêm một bệ nhỏ. Những tảng đá lớn trộn lẫn trong đất, được cô dùng để làm bức tường bao quanh nền móng, để tránh bị nước mưa cuốn trôi. Những viên đá nhỏ hơn thì được cô để sang một bên, vì sau này chắc chắn vẫn còn dùng được. Nhân tiện, cô lên sườn núi phía sau, kéo xuống vài tấm đá lớn. Sau khi chỉnh sửa lại cho vừa vặn, cô dựng chúng dựa vào bức tường phía sau, rồi trộn thêm xi măng để chát vào các khe hở, giúp toàn bộ nền trở nên vững chắc hơn. Chỗ nào có khe hở lớn, cô lại nhét thêm vài viên đá vào trong. Sau khi hoàn thành, trông thật sự rất ổn. Đợi đến khi lớp xi măng khô gần hết, Nasid dọn sạch sỏi vụn trên mặt nền. Sau đó rải một lớp xi măng khô lên trên, rồi trộn xi măng với nước trong chậu. Dùng chai nhựa dưới đều lên mặt đất, sau đó lát nốt những tấm đá còn lại lên trên. Xem như cô đã hoàn thiện lớp nền cứng cho bệ. Cách làm này giúp có thể sử dụng ngay sau khi lát xong, để tăng thêm vẻ đẹp. Nasid múc nước, rửa sạch toàn bộ mặt đá cho sáng bóng. Do nền bệ được đào thấp xuống, nên có chút chênh lệch với con đường nhỏ trước đó. Vì thế, Nasid lại lên núi phía sau, tìm thêm vài viên đá phù hợp. Ở đây có thể thiếu thứ khác, nhưng đá thì chắc chắn không thiếu. Cô dùng những viên đá này kết hợp với xi măng, xây thêm một bậc thang ở phía bên phải. Không chỉ tiện cho việc đi lại, mà còn có thể ngồi nghỉ ở đó. Sau khi tất cả đều khô hoàn toàn, cô trộn bột chét đều tay, lấp kín toàn bộ các khe giữa những viên đá. Giờ thì trong bệ đã đẹp hơn hẳn rồi. Ngay cả nước rửa chén còn sót lại, Nasid cũng đổ sang bên cạnh bệ, không để lãng phí dù chỉ một chút. Mỗi ngày, ngoài việc nấu ăn cho các con, Nasid vẫn còn nhiều khoảng thời gian rảnh rỗi. Cô luôn tận dụng từng phút giây ấy để không ngừng mở rộng thêm không gian trong hang. Nhìn những tảng đá bị đục vỡ kia, ta có thể thấy rõ sự nỗ lực mà Nasid đã bỏ ra cho ngôi nhà của mình. Chỉ riêng việc di chuyển chúng thôi cũng đã rất tốn sức. Cô để lại chúng ngay trước cửa nhà, vì chắc chắn sau này sẽ còn dùng đến khi trộn bột chét. Nasid lấy phần sơn còn thừa, tô màu cho bệ nhỏ bên này. Như vậy, phong cách sẽ đồng bộ với hồ chứa nước, và trông tổng thể cũng đẹp mắt hơn. Ngay cả khi không muốn tiếp tục xây dựng nữa, Nasid cũng không thể ngồi yên. Cô xuống chân núi hái rau dại, để bổ sung thêm vitamin cho cơ thể. Mỗi ngày có rất nhiều nước bị lãng phí, khiến cả người quay phim cũng thấy xót xa. Hôm nay khi anh đến, đã mang tặng Nasid 2 cây non, bảo cô trồng ở dưới hồ chứa nước.
sợ đất ở đây không tốt. Narcisse liền lấy dụng cụ, xuống vùng đất bằng bên dưới đào thêm ít đất màu mỡ đem lên. Rồi cô đào 2 hố nhỏ ở vị trí đã chọn sẵn, nhẹ nhàng trồng những cây non vào trong. Lo rễ cây chưa đủ vững, Narcisse lại đi nhặt thêm vài viên đá, xếp vòng quanh gốc để cố định. Làm đến mức này rồi, Narcisse quyết định đào thêm một bệ dưới hồ chứa nước, nói làm là làm ngay. Cô cầm dụng cụ bắt đầu đào. Sau khi đào xong hố đầu tiên, Narcisse lên núi thu nhặt thêm vài tảng đá, dùng chúng để gia cố phần nền móng bên dưới. Sau đó cô bắt đầu san phẳng phần đất phía trên, để nền được vững chắc hơn. Narcisse tưới nước lên, rồi dùng xẻng nén chặt đất. Bên kia cô cũng làm tương tự, đào hố và xây tường bao quanh, cuối cùng san phẳng toàn bộ mặt đất. Sau khi hoàn thành hết những việc đó, Narcisse lại tiếp tục theo hướng của đường thoát nước, đào thêm một rãnh thoát nước lớn hơn. Cô lót các tấm đá lên phía trên để nước không thấm vào đất xung quanh. Sau đó, Narcisse lại đào thêm một hố thấp hơn ở phía dưới, rồi đặt những viên đá vào bên trong. Có vẻ như cô định xây thêm một bệ mới nữa. Nhưng lúc này trời cũng đã về chiều rồi, phần công việc còn lại phải đợi đến ban ngày mới có thể tiếp tục. Sáng hôm sau, Narcisse đeo ba lô lên vai và ra ngoài. Cô đi lên ngọn núi phía sau để nhặt thêm vài tảng đá, chuẩn bị hoàn thành phần việc còn dang dở từ hôm qua. Những tảng đá được cô xếp chồng lên trong hố nền. Sau đó cô cầm lấy cuốc, bắt đầu đào phần đất phía trên ra, tạo thành hình dáng của một bể nhỏ. Vì rãnh thoát nước bị lấp mất, cô lại phải đào lại nó một lần nữa. Video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết. Tiếp đó, bạn nhé. Ở phía dưới bệ này, Narcisse đào thêm những bậc ruộng nhỏ hai bên theo dòng nước. Có thể sau này cô sẽ trồng gì đó ở đây, sợ làm hỏng giày. Narcisse quyết định làm việc chân trần. Dù công việc này nhìn có vẻ đơn giản, nhưng lại tốn rất nhiều thời gian và sức lực. May mà kết quả trông cũng khá ổn, xứng đáng với nửa ngày làm việc vất vả. Theo hướng dòng nước, cô đào sâu thêm rãnh thoát, kéo dài cho đến tận phía dưới cùng. Sau này nếu muốn trồng gì đó thì cũng dễ dàng tưới nước. Làm xong hết, Narcisse múc một xô nước, tưới cho những cây con trước cửa nhà. Phần khu vực hồ chứa nước xem như đã hoàn thiện cơ bản. Bước tiếp theo của Narcisse là mở rộng thêm diện tích khu trú ẩn. Sáng hôm sau, vừa thức dậy, cô mang toàn bộ đồ đạc từ trong hang ra ngoài, cho bọn trẻ vào trong lều nghỉ ngơi. Sau đó cô đun một ấm nước trước cửa nhà, để khi khát thì có thể pha trà uống. Rồi cô lại cầm lấy dụng cụ, bắt đầu đào phần cửa chính. Vì phía trên không còn khoảng cách nhiều, Narcisse đành phải đào xuống dưới. Đất đá được đào ra, cô xúc lên tấm bao tải ra, kéo đi đổ, vừa đỡ tốn sức vừa nhanh hơn. Nếu gặp tảng đá to khó nhấc ra, cô sẽ đập nhỏ chúng ra từng phần. Khối lượng công việc quá lớn, khiến cả đầu cuốc cũng bị mòn. Narcisse đốt nóng nó trong đống lửa, rồi dùng đá để rèn lại đầu cuốc. May mà kết quả hôm nay rất khả quan, khiến Narcisse cảm thấy vô cùng vui mừng. Vì bậc cửa quá cao, Narcisse đào thêm một đoạn cầu thang nhỏ, để các con đi lại thuận tiện hơn. Tiếp theo là phần chỉnh sửa khung cửa. Cô gõ bỏ những tảng đá dính bên trong, cố gắng làm cho bề mặt càng phẳng càng tốt. Sau đó, Narcisse đeo ba lô lên lưng, đi lên ngọn núi phía sau để tìm đá phiến. Cô đẽo chúng ngay tại chỗ thành hình vuông vắn, ngay ngắn, rồi từng chuyến một mang xuống núi. Chỉ cần đào một rãnh nhỏ dưới khung cửa, chát xi măng vào bên trong, rồi gắn từng tấm đá phiến lên. Mặt sau được cô lấp đầy bằng đá vụn và xi măng, để chúng bám chặt, không bị lung lay. Khi lớp đầu tiên bắt đầu khô lại, Narcisse mới tiếp tục chồng lớp tiếp theo lên trên. Phần sau lưng cũng được cô nhồi kín bằng đá và xi măng. May mà khi đào hang, Narcisse đã giữ lại những tảng đá trước cửa. Nếu không, giờ lại phải tốn công đi nhặt thêm. Nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng thật ra đây là công việc rất tỉ mỉ. Chỉ cần sơ suất một chút, những tấm đá có thể rơi xuống bất cứ lúc nào. Ở mỗi điểm nối, Narcisse đều dùng vữa để cố định thêm lần nữa. Dù sao thì an toàn vẫn là quan trọng nhất. Bên còn lại vì vẫn đang được sử dụng hàng ngày, nên tạm thời cô chưa xây tiếp. Vừa định dọn đống đất đá ra ngoài, thì trời bỗng đổ mưa bất ngờ. Cô vội vàng căng tấm bạt ni lông trước cửa, rồi gọi bọn trẻ vào trong nhà tránh mưa. May mà cơn mưa đến nhanh và tạnh cũng nhanh, giúp Narcisse sớm quay lại công việc. Thấy trời đã về chiều, cô dọn hết đất đá ra ngoài, kết thúc công việc của ngày hôm đó. Vài ngày tiếp theo, Narcisse tiếp tục đào sâu phần không gian bên trong hang trú ẩn. Bây giờ cô đã có thể đứng thẳng người bên trong. Ngoài công việc xây dựng, cô còn tranh thủ giặt sạch quần áo bẩn,
Vì gió bụi vùng núi khá nhiều, nên phải thay giặt thường xuyên, để tiện nấu nướng. Mỗi vài ngày cô lại leo lên núi phía sau, để nhặt thêm củi khô. 2 ngày trước, Nasid đã đào ra vài bậc ruộng bậc thang. Hôm nay khi người quay phim đến, anh đã mang cho ba mẹ con ít hạt giống, có đủ loại hạt khác nhau. Nasid đến bên ruộng bậc thang, đào những hố nhỏ, rồi nhẹ nhàng gieo từng hạt xuống đất. Tưới nước xong, chỉ còn chờ hạt nảy mầm trên 2 bậc đất phía trên. Cô dùng xẻng nhỏ để xới đất. Sau đó xuống núi đào thêm ít đất mới, đổ lên và san phẳng mặt ruộng. Tưới nước, rồi trồng thêm ít rau xanh. Khi trời chưa tối hẳn, Nasid tranh thủ thời gian, mở rộng thêm một phần hang nhỏ. Đợi khi trời tối, cô lại chuẩn bị bữa tối cho các con. Dù chẳng phải bữa ăn thịnh soạn, nhưng cũng đủ để ba mẹ con no bụng. Cuộc sống giờ đây cũng dần ổn định hơn. Sáng hôm sau, Nasid quyết định đưa các con xuống thành phố dạo chơi. Cô bắt xe bên vệ đường, rồi cả ba mẹ con lên đường đến trung tâm. Cả ba mẹ con đi thẳng đến tiệm giày. Từ ngày lên núi sống, đôi dép của Nasid đã bị hỏng, và cô chưa có dịp mua đôi mới. Cô chọn một đôi, thử mang vào chân, cảm giác rất vừa vặn. 2 đứa nhỏ cũng mỗi đứa chọn một đôi giày. Ba mẹ con quyết định mang luôn đôi mới. Sau đó họ ghé qua tiệm quần áo. Nasid chọn cho con vài bộ đồ mới, bởi thời tiết ngày càng nóng, mặc đồ giày cũng không thoải mái nữa. Cả ba mẹ con thử qua vài bộ đồ, món nào cũng hợp và vừa vặn. Sau đó, Nasid dẫn các con ra công viên chơi xích đu. 2 đứa nhỏ thi nhau đòi mẹ đẩy cho mình. Chuyến đi thành phố hiếm hoi này khiến cả ba mẹ con đều vô cùng thích thú. Trước khi rời đi, họ còn ghé mua thêm ít gạo và bột mì dùng trong sinh hoạt hàng ngày. Sau đó cả nhà bắt xe về lại núi, một ngày trọn vẹn và thật ý nghĩa. Ba mẹ con cũng về nghỉ sớm để lấy sức. Sáng sớm hôm sau, trên vùng núi lại bắt đầu mưa nhẹ. Dù công việc của Nasid ở trong hang, nhưng cô vẫn lo nước mưa tràn vào bên trong. Vì vậy cô tìm vài tấm đá lớn, chèn ở chỗ nước chảy trên tấm bạt nhựa. Làm xong, Nasid quay lại tiếp tục công việc. Phần đất đào ra trong hang, cô vẫn đều đặn cho vào bao mang ra đổ đi, dù mỗi lần mở rộng không được nhiều. Nhưng từng chút tích góp dần cũng thành một khoảng rộng rãi. Cô còn tranh thủ nấu bữa trưa cho các con. Sau khi mưa tạnh, Nasid mang bát đũa ra hồ chứa để rửa sạch rồi phơi khô. Tiếp đó, cô tìm lại tấm bạt nhựa cũ từ đống vật liệu còn sót lại, đo cắt sao cho vừa với diện tích khu trồng rau, rồi lấy đá nặng chèn lên mép bạt, giúp giữ ấm và giữ ẩm cho đất tốt hơn. Như vậy cây trồng sẽ phát triển khỏe mạnh hơn. Bên cạnh còn một bậc đất trống. Nasid dự định trồng thêm ít rau mới. Cô khoác ba lô lên vai, xuống sườn núi xúc thêm vài bao đất màu, mang về đổ lên mặt ruộng, rồi rắc đều hạt giống lên trên. Tưới nước xong, cô lại phủ bạt bảo vệ giống như cách làm ở ruộng trước. Khi hoàn thành, trời cũng đã xế chiều. Nhưng Nasid vẫn chưa dừng lại. Cô tiếp tục mở rộng thêm không gian trong hang. Mãi đến tận khuya, cô mới dừng tay, rồi cùng các con về lều nghỉ ngơi, để giúp Nasid tưới ruộng dễ dàng hơn. Người quay phim đã mang tặng cô một chiếc ống nước. Cô nối nó với bể chứa nước bên ngoài, vừa khít và hoạt động rất tốt. Giờ thì mỗi bậc ruộng đều được tưới đầy đủ. Nasid tưới nước cho từng bậc ruộng nhỏ của mình nhờ có chiếc ống nước mới. Hiệu quả công việc của cô ấy được nâng lên rõ rệt. Giờ cô có thể tiết kiệm nhiều thời gian hơn cho việc khác. Hôm nay Nasid san phẳng lại khu đất bên cánh cửa còn lại. Sau đó cô trộn xi măng trong chuẩn bị cho phần tường mới. Cô cắt những tấm đá cho vừa kích thước cần thiết, rồi đào hố nhỏ trên nền đất để cố định chúng. Cô dùng phương pháp cũ để gắn chắc vào tường. Sợ rằng tường có thể đổ trước khi khô, Nasid còn kê thêm vài tấm đá để chống đỡ. Để an toàn hơn, cô đợi lớp xi măng đầu tiên khô hẳn rồi mới tiếp tục xây. Trên khung cửa, cô khoét sẵn một lỗ nhỏ để sau này đặt ống khói của bếp lò. Phần trên của bức tường khá cao, nên không thể dùng tấm đá để đỡ được. Nasid liền lấy một cành cây to, đo theo chiều rộng của cánh cửa, rồi cắt ngắn cho vừa vặn, đặt cố định vào giữa khung cửa, và dùng hồ chét để gia cố thêm. Như vậy sẽ không lo bị sập nữa. Phía sau, cô dùng đá và xi măng lấp trước khi chờ khô hoàn toàn. Trong lúc chờ đợi, Nasid tranh thủ nấu bữa ăn cho các con. Cô còn gom số đất còn dư sau khi làm ruộng cho vào khay nhựa nhỏ trước cửa nhà. Vừa hay cô còn giữ lại ít hạt giống hoa nên đã trồng chúng vào khay để thử vận may. Nếu chúng nảy mầm,
sẽ khiến ngôi nhà nhỏ thêm sức sống và tươi mới hơn. Ngày hôm sau, khi khung cửa đã khô cứng, Narcis gắn ống khói vào lỗ đã chuẩn bị sẵn, sau đó cô tìm 2 tấm đá lớn, đặt lên phía trên khung cửa, nhằm ngăn đất cát rơi xuống. Mỗi khe hở đều được cô trám kín bằng xi măng, để tránh mọi rủi ro có thể xảy ra. Để tưới cây thuận tiện hơn, Narcis nung một sợi dây thép trong lửa, rồi chọc lỗ nhỏ dưới đáy bát nhựa. Tự tay cô làm ra một bình tưới đơn giản, vừa tiết kiệm lại hiệu quả. Nhờ có nguồn nước dồi dào, cô còn thường xuyên rửa sạch bể chứa, giữ cho khu vực quanh nhà luôn sạch sẽ và tạo nên một không gian sống bình yên giữa núi rừng. Narcis lại mỉm cười, sẵn sàng cho ngày mới. Chỉ khi giữ cho nơi ở sạch sẽ, Narcis mới cảm thấy do nền trong hang thấp hơn một chút, nên độ cao giữa nền và bậc cửa không còn phù hợp, đi lại có phần bất tiện. Vì vậy Narcis cầm theo dụng cụ, bắt đầu đào sâu nền đất trước cửa ra vào. Cô đào dọc theo vòng ngoài trước, vừa ngồi vừa đào trên nền đá để tiết kiệm sức. Đất đào lên được cô xúc đổ xuống triền dốc phía dưới. Những việc như thế này Narcis làm rất nhanh. Dù không cần kỹ thuật cao, chỉ cần sức bền, nhưng cô vẫn làm đâu ra đấy, với sự tỉ mỉ và quyết tâm quen thuộc. Vì cột mái che hơi vướng, Narcis tiện tay tháo nó ra luôn. Cứ như vậy, cô làm việc suốt cả ngày, đến tối thì khoảng đất trước cửa đã sạch sẽ, gọn gàng. Một đêm nữa trôi qua, khung cửa cũng gần như đã khô cứng. Narcis tháo cành cây chống tạm hôm trước ra, rồi chuẩn bị đào nốt phần nền còn lại. Trước tiên cô dọn hết đá ra khỏi khu đó, sau đó dùng mấy hòn đá lớn để xếp thành một vòng tường nhỏ, rồi ném những viên đá vụn vào bên trong. Nhìn quanh, lối ra vào trông gọn gàng và chắc chắn hơn hẳn. Narcis tiếp tục miệt mài với công việc. Khi hoàn thành, kết quả vượt xa mong đợi của cô. Narcis còn chừa lại một khe nhỏ bên tường đá, để nước mưa có thể thoát ra ngoài dễ dàng và không làm ngập nền đất trước cửa. Để cảnh quan đẹp hơn nữa, cô tỉa lại mặt đất cho thật phẳng. Mỗi chi tiết đều được cô chăm chút tỉ mỉ. Dù tiến độ không nhanh, nhưng so với những ngày đầu nơi núi rừng, cuộc sống của Narcis giờ đây đã khác xa. Chỉ cần thêm chút thời gian nữa thôi, Narcis tin rằng cô sẽ có được ngôi nhà trong mơ của mình.